Lễ diễu binh, diễu hành kỷ niệm 80 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sẽ diễn ra trọng thể tại quảng trường Ba Đình và các tuyến phố trung tâm Hà Nội. Theo kế hoạch, các khối diễu hành sẽ đi qua nhiều hướng: Nguyễn Thái Học, Kim Mã, Liễu Giai, Văn Cao, sân vận động Quần Ngựa. Đây là tuyến dành cho xe chỉ huy, khối Hồng Kỳ, các lực lượng quân đội và công an. Tuyến tiếp theo, Nguyễn Thái Học, Tràng Thi, Tràng Tiền, Nhà hát lớn, gồm một phần khối quân đội, lực lượng dân quân tự vệ. Tuyến Nguyễn Thái Học, Lê Duẩn, công viên Thống Nhất, nơi đoàn công an, quân đội diễu hành qua. Ngoài ra, các khối nghi trượng còn đi theo lộ trình Hùng Vương, Tràng Thi, Hàng Khay, Tràng Tiền, quảng trường Cách mạng tháng 8. Video này không chỉ nói về lộ trình của đoàn diễu binh diễu hành. Các bạn biết, kênh bình luận viên Hải Thanh Story là nơi nói những câu chuyện về địa lý và lịch sử. Bởi vậy, chúng ta sẽ nói về những con đường, tuyến phố, những công trình gắn liền với lịch sử và cũng chứng kiến những bước chân tự hào trong ngày trọng đại, ngày kỷ niệm của đất nước. Hy vọng khi bạn đứng ở đâu đó, bạn hòa mình vào dòng người, bạn biết rằng lịch sử của nơi đó là như thế nào. Đầu tiên hãy nói về đường Hùng Vương. Đường Hùng Vương đi từ phố Quán Thánh đến phố Nguyễn Thái Học. Con đường này đã mang tên thời kỳ dựng nước đầy tự hào. Nay lại có những niềm tự hào mới. Đây là nơi có Phủ Chủ tịch, có Lăng Bác Hồ vĩ đại, có quảng trường Ba Đình lịch sử. Riêng Phủ Chủ tịch thì nguyên là Phủ Toàn quyền Đông Dương từ năm 1902 đến năm 1906. Để xây dựng dinh thự này, thực dân Pháp đã chiếm đất của hai làng Hữu Tiệp, Khán Xuân thuộc tổng Yên Thành, huyện Vĩnh Xuân. Ngày nay, mặt đường được đổ bê tông kiên cố và rất rộng. Hai bên đường là những hàng cây từ đất tổ Hùng Vương mang về trồng và đứng thẳng tắp. Trước đây, khi còn tòa thành Thăng Long, thì đường này là mặt thành phía Tây. Trong những lần xây dựng quảng trường Ba Đình, đã phát hiện những đoạn móng thành đó xây bằng gạch vồ chạy dọc theo đường Hùng Vương. Thời Pháp thuộc, đây là đại lộ Brie de Lin. Đây là tên của viên tướng Pháp từng tham chiến trong cuộc xâm lược Bắc Kỳ, và tên này đã bị xóa bỏ. Tên hiện nay được đặt từ cách mạng. Vì sao lại đặt tên là đường Hùng Vương? Trong lịch sử, công lao dựng nước là từ thời các vua Hùng. Đường Hùng Vương lại nằm ngay bên cạnh quảng trường Ba Đình, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập vào ngày 2 tháng 9 năm 1945, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Đây là một vị trí có ý nghĩa chính trị, lịch sử đặc biệt quan trọng, gắn liền với sự ra đời của nhà nước Việt Nam hiện đại. Việc đặt tên con đường này là Hùng Vương chính là một cách để nối liền hai mốc son chói lọi trong lịch sử. Từ thời dựng nước với các vua Hùng cho đến thời kỳ giữ nước và xây dựng đất nước trong kỷ nguyên độc lập. Như vậy, con đường trở thành một sợi dây gắn kết quá khứ và hiện đại, nhắc nhở rằng mọi bước đi ngày hôm nay đều bắt nguồn từ cội nguồn xa xưa. Không chỉ dừng lại ở ý nghĩa biểu tượng, tên gọi Hùng Vương còn khẳng định rằng nền độc lập hôm nay là kết quả của một quá trình dài được hun đúc từ truyền thống dựng nước hàng nghìn năm. Đặt tên như vậy cũng là cách để khẳng định tính liên tục của lịch sử dân tộc. Từ Văn Lang, Âu Lạc qua các triều đại phong kiến cho đến thời đại Hồ Chí Minh, tất cả đều nằm trong một dòng chảy thống nhất, không thể tách rời. Có thể nói, chính vị trí địa lý của con đường đã giúp cái tên Hùng Vương trở nên đặc biệt thích hợp và có sức gợi nhớ mạnh mẽ. Tiếp theo là đường Lê Duẩn. Đường Lê Duẩn dài khoảng 2,5 km, đi từ đường Điện Biên Phủ đến nút giao hầm Kim Liên. Thời kỳ Pháp thuộc, đường được gọi là đường Quan Lộ. Trong thời kỳ thực dân Pháp tái chiếm, đường được đổi thành đường De La Sơ. Người dân trên phố vẫn quen gọi là phố Hàng Lọng. Sau năm 1954, chính quyền thành phố Hà Nội đổi tên thành đường Nam Bộ với một ý nghĩa rất sâu sắc. Đây là con đường có ga Hà Nội, nơi xuất phát của các chuyến tàu vào Nam. Tên đường Nam Bộ đã xuất hiện trong bài thơ Bài ca Xuân 1961 của nhà thơ Tố Hữu. Tôi viết cho ai bài thơ 61, đêm đã khuya rồi, rét về tê buốt. Hà Nội rì rầm, còi thổi ngoài xa. Một chuyến tàu chuyển bánh đi xa, tiếng xình xịch chạy dọc đường Nam Bộ. Cái tên này kết hợp với những địa danh khác quanh khu vực như Công viên Thống Nhất, đường Giải Phóng, đảo Hòa Bình ở trong Công viên Thống Nhất, tạo thành một quần thể địa danh thể hiện rõ khát vọng thống nhất của nước Việt Nam thời đó. Sau này, để tưởng nhớ Tổng Bí thư Lê Duẩn, chính quyền thành phố Hà Nội quyết định đổi tên đường Nam Bộ thành đường Lê Duẩn. Về phố Nguyễn Thái Học. Phố Nguyễn Thái Học là một tuyến phố đẹp, kinh doanh sầm uất và bậc nhất của Hà Nội, nằm ngay ở khu vực trung tâm.
Phố Nguyễn Thái Học vốn là đường chạy trên hào và tường lũy bao quanh phía nam của thành Thăng Long thời nhà Nguyễn. Thời Pháp thuộc, dân gian thường quen gọi là phố Hàng Đẫy. Sở dĩ được gọi như vậy vì ở đoạn đầu phố, chỗ giáp với đường Lê Duẩn ngày nay là nơi sản xuất và bày các thứ như là đẫy và túi. Vậy đẫy là gì? Đẫy là một từ nôm, nghĩa gốc là cái bồ, cái thúng đựng thóc hoặc là nông sản. Người Hà Nội xưa gọi vùng đất ấy là Hàng Đẫy vì khu vực này trước kia có nhiều hộ chuyên làm và buôn bán các loại thúng, bồ bằng tre, nứa, tức là các đẫy dùng để đựng thóc, gạo. Tương tự như là hàng đào, hàng mã, hàng bạc thì Hàng Đẫy là phố chuyên một mặt hàng, ở đây là đồ đựng thóc. Thời Pháp thuộc, sân vận động Hàng Đẫy được gọi là sân Sepo và bây giờ có phố Hàng Đẫy riêng. Phố Nguyễn Thái Học bây giờ từng có tên gọi là phố Phan Chu Trinh. Sau đó phố được đổi thành Đại lộ Nguyễn Thái Học vào năm 1951 và giữ tên đó cho đến tận bây giờ. Nhưng ông Nguyễn Thái Học là ai? Ông Nguyễn Thái Học sinh năm 1902, mất năm 1930, là nhà cách mạng chủ trương dùng vũ lực lật đổ chính quyền thực dân Pháp, giành độc lập cho Việt Nam. Ông là người đã lãnh đạo cuộc khởi nghĩa Yên Bái vào năm 1930. Sau này bị thực dân Pháp bắt, khi thụ án, ông có trích đọc một đoạn bài thơ bằng tiếng Pháp tạm dịch như thế này: chết vì Tổ quốc, cái chết vinh quang, lòng ta sung sướng, trí ta nhẹ nhàng. Ngày nay, đi qua phố Nguyễn Thái Học, ta thấy bán rất nhiều tranh và những tác phẩm nghệ thuật. Số 65 phố Nguyễn Thái Học từng là nơi sinh sống làm việc của nhiều văn nghệ sĩ nổi tiếng như họa sĩ Nguyễn Phan Chánh, nhạc sĩ Đỗ Nhuận, nhà văn Nguyễn Văn Bổng, họa sĩ Dương Bích Liên, họa sĩ Nguyễn Sáng, họa sĩ Nguyễn Tư Nghiêm, họa sĩ Huỳnh Văn Gấm, họa sĩ Song Văn, nhà điêu khắc Diệp Minh Châu, nhà văn Nguyễn Đình Thi, họa sĩ Văn Giáo, họa sĩ Trần Đông Lương và họa sĩ Mai Văn Hiến, cũng như nhà văn Vũ Tú Nam. Có lẽ vì thế nên phố bán rất nhiều tranh. Tiếp theo là phố Tràng Tiền và Tràng Thi. Phố Tràng Tiền nằm ở khu vực trung tâm, có từ lâu đời. Thời Pháp thuộc, phố này có tên là Rue Polbert, đặt theo tên của thống sứ Bắc Kỳ Polbert. Mặc dù phố Tràng Tiền không dài nhưng có một vị trí quan trọng. Có rất nhiều hiệu sách và cửa hàng trên phố Tràng Tiền. Phố còn nổi tiếng với kem Tràng Tiền. Nhưng tại sao lại có tên gọi là Tràng Tiền? Đầu thế kỷ 19, một xưởng đúc tiền được vua Gia Long nhà Nguyễn cho lập tại đây. Tên chữ là Bảo Tuyền Cục, còn dân gian thì gọi là Tràng Tiền. Tiếp đó là phố Tràng Thi. Có tên gọi cũ là Trường Thi bởi vì các kỳ thi ngày xưa được tổ chức ở đây. Lúc đầu chỉ là một bãi đất, xung quanh là rào tre nứa. Thời nhà Nguyễn thì đã xây tường bằng gạch, trong đó có những tòa đường viện. Các tòa đường viện này là nơi ở của các khảo quan, còn sĩ tử thì vẫn ở bãi đất trống chia làm các khu vực khác nhau. Cứ 3 năm tổ chức một lần, thời gian trống giữa các kỳ thi thì để đất cho dân cày cấy, trồng hoa màu. Khoa thi hương cuối cùng được tổ chức tại đây vào năm 1879. Đến thời Pháp thuộc thì được đổi tên thành Borgny de Bordeaux, sau này được đổi tên thành Tràng Thi và tên gọi này còn sử dụng đến tận ngày nay. Qua những tuyến phố rồi thì chúng ta hãy cùng điểm qua một số công trình tiêu biểu mà đoàn diễu binh, diễu hành sẽ đi qua. Hãy nói về nhà hát lớn. Khu đất xây dựng nhà hát lớn trước kia là một vùng đầm lầy thuộc đất của hai làng Thạch Tần và Tây Luông. Vào năm 1899, Hội đồng thành phố nhóm họp dưới quyền của chủ tọa Richard là công sứ Hà Nội đề nghị lên toàn quyền cho xây nhà hát. Nhà hát lớn Hà Nội có một giá trị lớn về mặt lịch sử, kiến trúc và giá trị sử dụng. Nó là bằng chứng lịch sử của sự phát triển văn hóa và xã hội của Hà Nội và Việt Nam thời kỳ Pháp thuộc, là một di tích của một giai đoạn phát triển kiến trúc ở Việt Nam cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Nhà hát lớn và quảng trường nhà hát là nơi diễn ra những sự kiện lịch sử trọng đại gắn liền với cuộc cách mạng tháng 8 và những năm đầu của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Chúng ta cũng sẽ nói về quảng trường cách mạng tháng 8, còn có tên gọi khác là quảng trường 19 tháng 8, vì tại đây, ngày 19 tháng 8 năm 1945 đã diễn ra một cuộc meeting lớn được Việt Minh biến thành cuộc biểu dương lực lượng và hoạt động vũ trang cướp chính quyền, mở đầu của cuộc tổng khởi nghĩa cách mạng tháng 8 trên cả nước. Tên gọi 19 tháng 8 mới có từ năm 1994, thời Pháp thuộc thì vẫn gọi tên cũ là quảng trường nhà hát lớn gắn liền với nhà hát. Tiếp nữa là cung thể thao Quần Ngựa. Tên gọi Quần Ngựa xuất phát từ thời nhà Nguyễn. Đây vốn là một bãi đất trống rộng được triều đình chọn làm bãi tập cưỡi ngựa luyện binh của quân đội. Quần ngựa nghĩa đen là nơi huấn luyện và biểu diễn ngựa,
kiểu như trường đua ngựa hoặc là thao trường kỵ binh. Người dân quen miệng lâu lâu dần gọi là quần ngựa. Khi Pháp đặt ách đô hộ, khu vực này tiếp tục duy trì như một bãi tập ngựa và sân chơi thể thao của giới quan chức, binh lính Pháp. Ngoài cưỡi ngựa, người ta còn dùng khu đất rộng này cho các hoạt động thể thao khác. Lúc bấy giờ Hà Nội đã có sân hàng đẫy cho thi đấu bóng đá và quần ngựa chủ yếu cho cưỡi ngựa, đua ngựa và biểu diễn. Sau khi tiếp quản thủ đô, chính quyền Hà Nội cải tạo khu quần ngựa thành một sân vận động đa năng. Nơi đây được dùng để tổ chức những sự kiện lớn, thi đấu thể thao quốc tế và cũng đã từng tổ chức những sự kiện diễu binh, diễu hành. Ở trên đường Lê Duẩn thì có công viên Thống Nhất. Nó gắn liền với giai đoạn lịch sử khi mà miền Bắc bước vào giai đoạn xây dựng xã hội chủ nghĩa, miền Nam gánh chịu chiến tranh, thời kỳ đất nước còn bị chia cắt. Bấy giờ những cán bộ viên chức miền Nam chọn một nơi công cộng để tụ họp, tổ chức sinh hoạt hàng tháng. Nơi đó là công viên Thống Nhất. Điều thú vị là công viên Thống Nhất không phải chỉ do nhà nước xây mà còn được làm theo kiểu cả nước cùng góp tay. Hàng chục nghìn người dân thủ đô, học sinh, sinh viên, công nhân cho đến các cán bộ, chiến sĩ đều tham gia lao động tình nguyện để đắp hồ, trồng cây và xây đường. Nhiều người Hà Nội lớn tuổi vẫn kể lại những ký ức đi gánh đất, trồng cây ở đây giống như những ngày hội lao động. Ở trung tâm của công viên Thống Nhất là hồ 7 mẫu, tên gọi dựa theo diện tích hồ năm xưa, tương ứng với khoảng 7 mẫu ruộng. Có một thời gian, công viên Thống Nhất mang tên công viên Lenin. Từ khi vườn hoa Chi Lăng được đặt tên là công viên Lenin thì công viên Thống Nhất mới dùng lại tên cũ. Tên gọi Thống Nhất đã tồn tại suốt mấy chục năm như một lời nhắc nhở và một niềm tin. Và đúng là như vậy, năm 1975, khi đất nước thống nhất thực sự, công viên này càng có thêm giá trị biểu tượng. Nó như một minh chứng rằng giấc mơ xưa đã trở thành hiện thực. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi một câu chuyện đầy tự hào này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.